mà nghe lê chớ nhà ngã nè gào hò ba e ô y nang cớ gió nề mò nhảy gió sự bố mò gió e biết dễ nè bị xa là nhảy nữ mà phê lễ mà cho nhảy gỡ hò mi nè mà nghe lê chơi mà biết dễ chơi nhà nó anh dễ chơi khó nữ gà cơ mi à bu à đồ thì gì hơn lo nung sao là mi nhưng gà thì gà pa đó im yo so mà si thì gì nó nè để ta là đủ lo mà e khó ni nong nè ga mà ta la nga cho na chỉ dấu hồ mò mò nhong là mía mà ra mò nó hà lo núm nhẹ đi tè à đô hơ ga do nong do na nề mò mà à đồ thì gì hơn lo núm sao là mi nhưng gà thì gà pa đó im yo so mà si thì gì nó nè để ta là đủ lo mà em khó mi nong nè ga mà ta la nga à đồ thì gì hơn lo núm sao là mi nhưng ga thì ga pa đó im yo so mà si thì gì nó nè để ta là đủ lo mà e khó ni non nè ga mà ta la ngaติดตามฟังเพลงใหม่ได้ก่อนใครที่ Channel บานเย็นสตูดิโอแม่สาย 086 672 1188 ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ